Khi Thượng Đế khép một cánh cửa lại, người sẽ giúp chúng ta mở ra một cánh cửa khác. Sau khi trải qua một vụ hỏa hoạn vô cùng bí ẩn tại một tòa chung cư, cậu bé khờ khạo này mặc dù đã mất cha mất mẹ nhưng lại phát hiện được siêu năng lực của bản thân. Sau khi lớn khôn, cậu muốn sử dụng năng lực siêu phàm của mình để hành hiệp trượng nghĩa. Anh muốn trên trái đất này sẽ không còn những tên tội phạm chuyên đi phá làng phá xóm nữa. Khi chưa thể kiểm soát năng lực của mình, cậu bé khờ khạo đã gặp được 3 người đồng đội. 3 người họ sẽ đồng hành cùng cậu suốt một chặng đường dài. Một cô bạn cùng lớp đã từng gặp phải quá nhiều đau thương trong quá khứ nhưng vẫn luôn cố che giấu những điều đó. Một chị cảnh sát công minh chính trực nhưng lại có một người cha bị buộc tội đốt đống rơm nhà hàng xóm. Một anh công tố viên của đội điều tra đặc biệt và cũng chính là anh trai nuôi của cậu bé khờ kia. Mặc dù 4 người có quá khứ và lai lịch chẳng hề giống nhau nhưng họ đều mang trong mình khát khao tìm lại công lý. Cả 4 người đều muốn tìm ra hung thủ thật sự của vụ hỏa hoạn kinh hoàng năm xưa. Trên hành trình tìm lại sự thật, họ sẽ phải đối mặt với những thử thách kinh hoàng đến nhường nào. Trước mặt mọi người là anh chàng ngố Lian. Nhìn ngu ngơ khờ khạo là vậy nhưng Lian lại mang trong mình khả năng đọc được suy nghĩ của những người vô cùng đặc biệt. Sau này trên dòng đời tấp nập, cậu sẽ vô tình vấp phải Jae-in, cô bạn thân sẽ đồng hành cùng cậu trong rất nhiều vụ án ly kỳ. Ngược dòng thời gian quay về quá khứ khi Lian vẫn còn là một cậu bé thò lò mũi xanh nấu canh rau cải. Khi đó cậu đã có một khoảng thời gian vô cùng hạnh phúc bên bố mẹ trong một căn chung cư nhỏ. Một ngày nọ cậu thỏ thẻ xin bố mẹ mua cho mình một chú cún con, rồi cậu bé lại lon ton đòi mẹ sinh cho mình một cậu em trai kháu khỉnh. Yêu cầu thứ hai quá khó nên bố mẹ đành chiều theo yêu cầu thứ nhất của cậu ấm mà dẫn Lian đi mua một chú cún. Nhưng cả nhà nào có hay, ngay lúc này tại căn hộ bên cạnh đang xảy ra một vụ thảm sát kinh thiên động địa. Sau khi nhẫn tâm sát hại một gia đình, 4 người hung thủ đã nhanh tay tạo hiện trường giả một cách thuần thục. Đầu tiên hắn cắt dây dẫn khí ga để chất dễ cháy lan khắp căn phòng. Sau đó hắn bật lò vi sóng đánh lửa rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Gia đình 3 người nhà Lian vừa bước chân vào thang máy chưa được bao lâu thì tòa chung cư bỗng phát nổ. Bởi vì gặp sự cố bất ngờ nên thang máy bỗng kẹt lại. Cả 3 người không một ai có thể di chuyển, cũng không một ai có thể thoát ra bên ngoài. Lúc này đám cháy bắt đầu lan ngày càng rộng. Người dân xung quanh thấy vậy cũng vội vàng di tán trước khi lửa lan tới nhà mình. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi lông chân, một nhân viên bảo vệ đã tìm thấy gia đình nhà Lian đang kẹt trong thang máy và thành công cứu được cậu. Thế nhưng bố mẹ Lian lại không được may mắn như thế. Khi lính cứu hỏa tới nơi thì đám cháy đã lan rộng khắp tòa nhà. Lửa cháy khắp nơi cùng với khói độc ngập tràn khiến Lian ngất lịm. Nhưng có lẽ các cụ nhà cậu bé vẫn đang gánh cậu đến gãy cả lưng. Một anh trai vẫn còn đang trong độ tuổi tới trường đã nhìn thấy cậu nằm im lìm dưới sàn nhà. Bất chấp hiểm nguy, anh ôm Lian liều mình nhảy từ trên tầng cao xuống dưới. Đành chấp nhận phe này thắng thì làm vua, thua thì làm lại ở thế giới khác. Hai anh em thành công đáp xuống nóc một chiếc xe ô tô sống sót an toàn. Trước khi rơi vào cơn mê, Lian chỉ kịp nhìn bảng tên ghi rõ 2 chữ Sung Mo của người đã cứu mình. Sau cơn sang chấn tâm lý đó, khả năng ngoại cảm của Lian bắt đầu phát tác. Thời gian trôi nhanh như đi xe đạp không phanh lao xuống dốc. Cậu bé lót chót ngày nào giờ đây đã lớn khôn. Sở thích kỳ lạ của Lian là được đến nhà xác, chạm tay vào tủ chứa xác để cảm nhận năng lực siêu nhiên của mình. Nhờ vào khả năng ngoại cảm đặc biệt của mình, Lian có thể biết được lý do khiến người đó phải đi chầu Diêm Vương. Ngày hôm đó, Lian được 2 chị bác sĩ mời đến nhà xác để tiến hành điều tra. Họ muốn nhờ Lian sử dụng năng lực ngoại cảm đặc biệt của mình lên 3 cái xác ngòm củ tỏi trong trận cháy. Sau một hồi lâu khởi động, Lian cũng bắt tay vào việc chính. Cậu vừa chạm vào cái xác thì hình ảnh của cái đêm xảy ra án mạng bỗng hiện về trong tâm trí. Những con số, những manh mối, những mảnh ký ức rời rạc cứ như vật xuất hiện trong suy nghĩ của Lian. Sau khi hoàn hồn, Lian lập tức cung cấp cho 2 nữ bác sĩ những con số anh vừa mới nhìn thấy. Nhận được thông tin, 2 chị bác sĩ bắt đầu vắt óc suy nghĩ về những con số Lian vừa nói. Nhưng ai mà có dè, sau một hồi lâu suy nghĩ, họ phát hiện con số mà Lian vừa cung cấp lại là số sai đồ lót của nạn nhân. Ôi cha ôi, nghe mà tức cái lồng ngực á trời. Chị bác sĩ đang định gõ đầu dạy cho Lian một bài học thì đột nhiên nghe tiếng gõ cửa. Nào ngờ người đứng ngoài cửa lại là công tố viên Sung Mo, người được mời đến để hỗ trợ họ điều tra vụ án này. Không những vậy, Sung Mo còn là anh học sinh năm xưa đã cứu Lian thoát nạn trong vụ hỏa hoạn. Nhận ra người đứng ngoài cánh cửa kia là Sung Mo, 2 chị bác sĩ lập tức bày đủ trò con bò để anh mất tập trung nhưng không thể. Nhìn cái biểu cảm sai trái của 2 người là anh biết có điều gì đó sai rồi. Lúc này Lian vẫn bình tĩnh trốn trong một ngăn tủ chứa xác, chờ thời cơ xuất hiện là chạy trốn. Vừa vào bên trong, Sung Mo đã biết cậu em báo của mình đang trốn ở đây. Sau khi lừa được 2 cô nàng ngổ ngáo kia ra ngoài, Sung Mo trực tiếp kéo ngăn tủ chứa xác ra. Quả nhiên Lian đã nằm sẵn ở đó chờ anh. Bởi vì muốn lấy công chuộc tội, Lian lập tức báo cho anh trai mình biết những bằng chứng không mấy quan trọng mà anh vừa sử dụng năng lực ngoại cảm có được. Nhưng Sung Mo nào có quan tâm đến 3 cái chuyện tào lao bí đao này. Anh trực tiếp nhét cậu em trai báo vào lại tủ xác rồi khóa trái cửa để cho chừa cái thói không nghe lời. Nằm trong tủ xác, đầu Lian tiếp xúc trực tiếp với bề mặt tủ. Lúc này hình ảnh của những cái xác và nguyên nhân khiến họ ra đi mãi mãi bỗng thi nhau ùa về trong tâm trí anh. Đứng bên ngoài, Sung Mo nghe rõ một tiếng la hét cầu xin của Lian nhưng anh chỉ biết mỉm cười. Sau khi rời khỏi nhà xác, Sung Mo tới thẩm vấn một nhân chứng vô cùng quan trọng. Nhân chứng lần này là người đã chứng kiến từ đầu đến cuối sự việc kinh hoàng tại bệnh viện đêm đó. Người này khẳng định hung thủ là một mụ đàn bà điên. Bà ta đã nhẫn tâm sát hại từng người một rồi ra tay phóng hỏa cả cái bệnh viện. Nhân chứng và bằng chứng đã có đủ. Phía cảnh sát và phòng công tố đều đưa ra kết luận rằng hung thủ chính là người phụ nữ điên kia. Thế nhưng nữ cảnh sát Eun Ji Su lại không nghĩ như vậy. Cô cảm thấy vụ thảm sát tại bệnh viện lần này và vụ hỏa hoạn tại tòa chung cư năm xưa có rất nhiều điểm tương đồng.
thế nên cô muốn điều tra thêm về vụ án này. Nghe đến đây, máu nóng trong người cảnh sát trưởng Byung Ho cũng chính là bố cô bỗng sôi sùng sục. Cuộc họp cũng kết thúc chóng vánh vì trận chiến của hai bố con. Cùng lúc đó, nữ chính Jae-in nhà chúng ta vừa cùng với dì mình chuyển tới một nơi ở mới. Khi Jae-in vào nhà vệ sinh của siêu thị để thay đồ, cô bỗng cảm nhận được có cái gì đó sai sai. Một tên biến thái nào đó đang đưa mắt nhìn trộm cô thông qua khe hở ở trên tường. Biết giác quan thứ 6 của phụ nữ không bao giờ sai, Jae-in lập tức đưa mắt kiểm tra xung quanh. Khi Jae-in nhìn qua khe hở, ánh mắt hai người đã vô tình va phải nhau. Cả hai bỗng ngơ ngàng bật ngửa. Jae-in lập tức đuổi theo tên biến thái kia nhưng giữa chừng lại để mất dấu của hắn. Bên ngoài, Lian đang rảo bước tới trường thì vô tình va phải tên biến thái. Chỉ cần va chạm nhẹ một cái thôi, Lian đã có thể nhìn thấy những hành vi xấu xa mà tên biến thái kia đã từng làm. Đời đã đen lại còn lắm lông. Chớ trêu thế nào Lian lại mặc một bộ đồ giống y xì đúc tên biến thái trong siêu thị. Lúc này Lian đang vừa đi đường vừa gọi điện tâm sự với cậu bạn thân. Vì tưởng Lian là tên biến thái đó nên Jae-in đã lén lút đi theo sau quay lại toàn bộ cuộc trò chuyện. Không những vậy, Jae-in còn quay được đoạn Lian khoe khoang anh đã từng cảm nhận được chính xác số đo 3 vòng của người xấu số. Từng đó bằng chứng thôi cũng quá đủ để Jae-in chặn đầu bóc phốt Lian giữa đường giữa chợ rồi. Lúc này Lian bỗng nhớ lại hình ảnh anh đã nhìn thấy khi vô tình đụng phải tên biến thái. Trong những hình ảnh vỡ vụn đó có cả hình bóng của Jae-in. Mặc dù Jae-in còn chưa gán tội cho Lian nhưng anh đã vội thanh minh rằng anh chưa từng nhìn thấy cô ở trong nhà vệ sinh nữ. Không nhiều lời, Jae-in lập tức đưa chân đá thẳng vào hạ bộ của Lian. Khoảnh khắc Lian đưa tay ra đỡ lấy chân Jae-in, từng mảnh ký ức không mấy vui vẻ của cô lại hiện về trong tâm trí anh. Anh nhìn thấy cô đã từng bị bạn bè bắt nạt như thế nào, bị mọi người kỳ thị ra làm sao. Thế nhưng bởi vì quá ngỡ ngàng mà Lian quên mất phải buông chân Jae-in ra. Chuyện trước còn chưa giải quyết xong, chuyện này đã mau chóng ập tới. Không lòng vòng như người Hải Phòng, Jae-in lập tức đưa Lian tới đồn cảnh sát uống nước chè. Nhưng thật may các viên cảnh sát ở đó đều quen biết anh do quá khứ anh là một đứa trẻ rất nghịch, từng phải đi chạy giáo dưỡng. Sau đó cảnh sát Jisoo đã tới bảo lãnh anh. Jisoo trách anh sao cứ tìm đến phiền phức mãi thế. Nhưng Lian lại khoe bản thân sẽ dùng siêu năng lực để tự vượt qua tất cả khó khăn. Vì sự việc vừa rồi, các thầy cô ở trường học đang mở một cuộc họp xem có nên đuổi học Lian không. Không những thế, anh còn bứt phá từ hạng bét leo lên top 5 của lớp. Cùng với hành tung đi sớm về khuya của anh thì nhà trường đang nghi ngờ anh đã lấy cắp đáp án. Vừa đến trường, bạn thân đã báo cho Lian biết thầy giáo dạy toán đang tìm anh. Cùng lúc đó Jae-in cũng đến trường. Cô là học sinh mới chuyển đến đây. Không những thế, cô còn là bạn học cùng lớp của Lian. Vừa ra tới hành lang, Jae-in đã nhìn thấy Lian. Thấy vậy cô liền đi theo anh. Lian tới văn phòng giáo viên tìm thầy giáo toán nhưng lại không biết mặt ông thầy trông như thế nào. Jae-in đã nói cho Lian biết đâu là thầy giáo toán. Cô còn tính mang clip biến thái của anh cho thầy giáo xem nhưng anh đã ngăn lại, giải thích. Anh còn chưa nói hết câu thì bị thầy giáo lôi vào trong khiển trách. Ông nghi ngờ Lian đã ăn cắp đáp án đề thi, nhưng sự thật là anh đã dùng năng lực để sao chép đáp án của người ngồi trên. Không biết hậu quả sẽ nghiêm trọng như thế nào nên Lian vẫn cứ cười cợt chối cãi. Ông thầy tức giận đòi mời phụ huynh lên nói chuyện. Anh nhắc lại anh là trẻ mồ côi, hơn nữa chỉ một thời gian nữa thôi là anh sẽ tốt nghiệp. Anh mong thầy giáo giơ cao đánh khẽ không đuổi học anh. Thầy giáo không quan tâm đến những lời giải thích của anh. Lian tức giận quát lớn. Ông thầy liền cầm tập sách tẩn cho anh một trận. May mà có thầy thể dục ngăn lại. Lian buồn tủi lên mái nhà ngồi một mình. Anh tính gọi điện nhờ anh trai giải quyết nhưng cuối cùng lại chọn cách tự mình cam chịu. Trước giờ thể dục, đám bạn trong lớp đến hỏi thăm về gia thế của Jae-in để xem có thể kết bạn với cô hay không. Cô nàng chạy lên sân thượng suy sụp thở gấp, sau đó ăn kẹo để bình tâm trở lại. Sự thật gia đình cô vô cùng đáng thương. Bố Jae-in chính là chú bảo vệ trong vụ hỏa hoạn chung cư năm đó. Do có liên quan đến nạn nhân nên ông đã bị kết tội oan. Tính đến nay ông đã ngồi tù được 11 năm nhưng vẫn chưa thể minh oan. Trong mắt mọi người, Jae-in chính là con gái của kẻ sát nhân. Ai ai cũng khinh thường cô. Khi Jae-in định rời đi thì Lian cũng từ trên cao nhảy xuống. Cứ nghĩ sắp bị cướp mất nụ hôn đầu nên Jae-in chỉ biết đứng đó nhắm mắt chịu trận. Nhưng thật may Lian đã bám tay được vào lan can tránh được vụ va chạm. Không biết vì chuyện gì mà Jae-in tức giận bỏ đi. Lian cố gắng chạy theo giải thích nhưng cô không quan tâm. Trong mắt cô, Lian là một tên biến thái. Lian nói với thằng bạn thân rằng anh muốn chạm vào tay Jae-in để tìm thêm manh mối về tên biến thái để minh oan cho bản thân. Nhưng bạn thân anh lại nói nếu anh làm vậy thì chẳng khác gì biến thái. Trong tiết toán các học sinh đều không giải được bài tập khó. Thầy giáo liền gọi Jae-in lên bảng vì nghe nói cô rất thông minh. Sau vài bước cơ bản, Jae-in đã thành công giải được bài tập đó. Thầy giáo toán hết lòng khen ngợi cô. Jae-in cười tủm như mở cờ trong bụng. Tiện đây thầy giáo lại chuyển sang phê bình Lian. Ông nói Lian là đứa trẻ mồ côi không ai dạy dỗ. Câu nói này động chạm không hề nhẹ đến Jae-in. Cô lập tức quay lại phản bác ý kiến của thầy giáo. Cô đưa ra luận điểm và nói người ngu ngơ như Lian thì làm sao có thể ăn trộm được đề thi. Cô cũng lên án việc thầy giáo lấy gia cảnh của Lian ra để công kích sỉ nhục anh. Thầy giáo bị phản bác như vậy cũng rất tức giận. Ông đặt cược nếu Jae-in tìm được hung thủ thật sự thì thầy sẽ đứng trước mặt mọi người xin lỗi toàn bộ học sinh. Ngược lại nếu không tìm ra hung thủ thì cô sẽ bị đuổi học. Thời hạn là tiết toán tiếp theo vào ngày mai. Sau đó Jae-in ngồi trong nhà vệ sinh giày vò trách mắng bản thân vì hành động mất não khi nãy. Còn đáng trách hơn là khi cô ra ngoài hành lang, thanh niên Lian cứ nghĩ Jae-in thích anh nên đã theo anh đến tận đây giúp đỡ. Thật ra cô chỉ thấy tên thầy giáo quá đáng ghét nên mới làm vậy. Lian nói anh sẽ giúp cô điều tra vụ này.
Sau đó anh tính bắt tay làm quen Jae-in, nhưng cô cho đó là hành động biến thái nên quay người bỏ đi. Tối hôm đó Lian đã lẻn vào trường học để tìm bằng chứng. Anh tự tin dùng siêu năng lực chạm vào ổ khóa để tìm mật mã nhưng lại không thể mở được, bởi vì anh chỉ nhìn được 2 số đầu còn số cuối thì không. Khi anh đang định dùng môi để mở thì Jae-in đột nhiên xuất hiện ở phía sau. Chỉ với một lần bấm, Jae-in đã thành công mở cửa phòng vì cô biết mật khẩu chính là ngày thành lập trường. Loay hoay một hồi thì Jae-in tìm được một ngăn kéo tủ vô cùng hấp dẫn. Bên trong chứa rất nhiều đồ bị tịch thu. Lian thò tay vào thì Jae-in đột nhiên đóng ngăn kéo lại. Mặc dù bị kẹp tay nhưng sự tiếp xúc đã xảy ra. Lian nhìn thấy một nữ sinh lẻn vào lấy một thứ gì đó trong ngăn kéo. Lian tập trung tới nỗi chảy cả máu mũi. Jae-in vô cùng khó hiểu. Cô vội lấy súng kích điện ra phòng thân vì hành động biến thái của Lian. Cả hai tiếp tục tìm kiếm. Jae-in phát hiện một số phiếu đáp án đã được ghi sẵn kết quả. Cô vô cùng khó hiểu. Lian cho rằng kẻ đột nhập trước đó không tới để lấy cắp đáp án. Có thể người đó đã lấy một thứ gì đó quan trọng hơn. Khi đang mải mê thì bảo vệ trường đi tuần ngang qua. Cả hai nhanh chóng tìm chỗ ẩn nấp. Khi tiếp xúc với Jae-in, Lian nhìn thấy những mảnh ký ức của cô. Trong vô thức anh nói ra dãy số 3145. Jae-in lấy làm lạ khi Lian lại biết được dãy số đó, bởi vì đó chính là số áo tù nhân của bố cô. Trên đường trở về cô cứ mãi thắc mắc tại sao anh lại biết được dãy số 3145 đó. Chợt nhận ra có người bám theo sau. Jae-in hoảng sợ tính quay lại tấn công thì bất ngờ nhận ra đó lại là công tố viên Sung Mo. Anh là người đã hỗ trợ học phí cho Jae-in suốt thời gian cô sống tại cô nhi viện. Jae-in còn nhận ra anh chính là công tố viên đang điều tra vụ hỏa hoạn thường xuất hiện trên TV. Được biết hai người đều sống ở tầng thượng của hai tòa nhà đối diện nhau nên có thể dễ dàng nhìn thấy nhau. Sáng hôm sau, Lian đã lên kế hoạch khóa toàn bộ cửa ra vào của trường để tìm ra thủ phạm. Sau đó anh bật chuông báo cháy. Cuối cùng anh đứng ở lối thoát hiểm giang tay ra dùng năng lực ngoại cảm để xem ai đã ăn cắp. Rất nhiều mảnh ký ức hiện lên trong đầu Lian khiến anh quá tải dẫn tới chảy máu mũi rồi lăn đùng ra đất. Vì không có chuyện gì xảy ra nên mọi người lại quay trở lại trường. Thầy thể dục trách Lian lại nghịch dại. Nhưng khi hai thầy trò tiếp xúc, Lian đã nhìn thấy mảnh ký ức về một cô gái trong đầu thầy thể dục. Lian nói với cậu bạn thân rằng cô bạn tên So Hyun đã giấu que thử thai trong chiếc túi màu vàng. Chiếc túi đó đã bị thầy giáo toán tịch thu. Vì lo sợ chuyện mình có bầu bị lộ nên tối đó So Hyun đã lẻn vào phòng giáo viên lấy cắp chiếc túi vàng có chứa que thử thai. Sau đó Lian đến chỗ Jae-in thông báo anh đã tìm ra thủ phạm. Anh định công bố sự thật nhưng cô ngăn lại. Vì không muốn làm lộ bí mật và tổn thương So Hyun nên Jae-in đã ngăn không cho Lian nói ra sự thật. Cùng lúc này ở sân thể dục, cậu bạn Dae Bong đang đánh nhau với bạn trai của So Hyun, kẻ đã làm cô dính bầu. Khi tới tiết toán, thầy giáo bắt đầu xỉa xói về gia đình của Jae-in. Ông chế giễu cô vì bố cô là kẻ sát nhân. Jae-in tức giận nói ra toàn bộ sự thật, vụ lộ đáp án. Chính thầy giáo toán là người cung cấp đáp án bài thi giữa kỳ cho một vài học sinh. Những người nhận được đáp án đều là con nhà giàu. Thầy giáo toán đã nhận hối lộ của bọn họ. Thầy giáo vẫn cố tỏ ra ngây ngô chối cãi nhưng cậu học sinh trong vụ đó đã khai toàn bộ sự thật. Một học sinh đã lén dùng điện thoại quay lại cảnh đó, sau đó đăng lên fanpage của trường. Ngày hôm sau tin tức rộ lên, thầy dạy toán đã bị nhà trường đuổi việc. Jae-in vô cùng hoang mang. Cô lôi Lian lên sân thượng để hỏi cho ra nhẽ. Anh đã nói dối rằng Dae Bong là người đã cung cấp thông tin chứ bản thân không hề biết gì cả. Khi hai người đang định bắt tay vì đã phá án thành công thì cả hai đều có điện thoại. Thì ra phía cảnh sát đã bắt được tên biến thái thật sự. Vì vậy Lian đã được minh oan. Lúc này Jae-in mới ngộ ra cô đã trách nhầm Lian. Cô muốn bắt tay làm hòa nhưng vì đã bắt được tên biến thái nên Lian cũng chẳng quan tâm đến cái bắt tay đó nữa. Tối hôm đó Jae-in tính ra ban công chào công tố viên Sung Mo. Cô bất ngờ nhận ra Lian cũng ở đó. Thấy vậy cô vội lặn mất tăm mất tích. Nhưng cô cũng đã nghe được cuộc trò chuyện của anh em Lian. Từ đó cô biết được Lian có khả năng ngoại cảm. Khi bị Lian phát hiện, Jae-in đã không ngần ngại hỏi thẳng về năng lực đặc biệt của Lian. Lian tức giận cho rằng bản thân anh giống quái vật nhưng Jae-in lại không nghĩ như vậy. Cô cảm thấy đó chính là một món quà ông trời ban cho anh. Hơn nữa cô đang rất cần anh giúp đỡ. Jae-in sang nhà Lian tâm sự với anh về khả năng ngoại cảm. Anh nói điểm nhạy cảm nhất của anh là bàn tay, nhưng Jae-in lại gợi ý sang đôi môi rồi trực tiếp hôn anh. Giật mình tỉnh dậy, Lian phát hiện đó chỉ là một giấc mơ. Anh cảm thấy vô cùng tiếc nuối. Phía bên này Jae-in cũng đang suy nghĩ về khả năng ngoại cảm của Lian. Trong bữa sáng cô nói với dì sẽ thế nào nếu cô có thể minh oan cho bố. Nhưng dì cô đã gạt phăng cái suy nghĩ đó của Jae-in. Khi hai người gặp nhau dưới nhà, Lian đã ngỏ ý muốn giúp Jae-in tìm chứng cứ minh oan cho bố. Cô tức giận muốn anh giữ bí mật về chuyện của bố cô. Sau đó cô bỏ đi. Phía bên này nhân chứng của vụ hỏa hoạn tại bệnh viện mấy ngày trước đang trên đường tới văn phòng công tố để lấy lời khai. Trên đường đi xe ông bỗng bị bục lốp. Một người bí ẩn mặc đồ đen xách búa tới gần tấn công ông. Sau khi tan học, Jae-in đi làm thêm tại một cửa hàng tiện lợi. Một tên áo khoác đen bí ẩn bám theo cô. Không ai khác, người này chính là tên thầy giáo dạy toán. Hắn cầm theo một chai axit mạnh tính ném vào mặt Jae-in nhưng Lian đã kịp thời xuất hiện ngăn hắn lại. Lian đè hắn xuống tính cho hắn nếm mùi axit nhưng Jae-in đã ngăn anh lại. Tên thầy giáo được một phen hú hồn chim én. Sau đó hắn bị cảnh sát tống lên xe đưa về đồn lấy lời khai. Tối hôm đó công tố viên Sung Mo nhận được tin báo án, nhân chứng của vụ hỏa hoạn đã bị cho đăng xuất khỏi trái đất. Bằng chứng để lại hiện trường là một đoạn xích kỳ lạ. Đoạn xích được quấn vào chân nạn nhân như một lời thách thức của hung thủ.
Sáng hôm sau Sung Mo đến phòng làm việc lục lại đống hồ sơ. Anh phát hiện tất cả vụ án anh đang theo đều do một người gây án. Hơn nữa hung thủ chính là người đã gây ra vụ hỏa hoạn tại chung cư Yeongseong 11 năm trước. Ở trường học đám bạn cùng lớp lại tới kiếm chuyện với Jae-in. Họ phát hiện Jae-in đã nói dối về thân phận của bố cô cũng như cuộc sống của cô. Jae-in chột dạ chỉ biết đuổi họ đi. Những ký ức tại ngôi trường cũ ùa về khiến cô cảm thấy rất sợ hãi. Cô vội chạy lên sân thượng khóc. Lia nhìn thấy cũng chạy theo. Jae-in nói mỗi khi cô cảm thấy áp lực cô phải hô hấp bằng túi giấy để lấy lại bình tĩnh. Lian cũng nói khi anh còn nhỏ Sung Mo đã gửi anh tới cô nhi viện. Vì vậy tuổi thơ của anh trở nên vô cùng bạo lực và hung tàn. Tuy anh rất căm hận việc làm đó của Sung Mo, anh cũng rất hận năng lực ngoại cảm của anh. Nhưng giờ đây anh đã biết cách chấp nhận và trân trọng nó. Nhưng Jae-in không thể chấp nhận sự thật bố cô là kẻ thù ác. Cô rất sợ phải đối mặt với điều đó. Lian đã ở bên động viên cô hãy chờ đến thời điểm cô sẵn sàng. Sáng hôm sau một chuyện lớn đã xảy ra. Lian đi học muộn, anh lại phải bật tường lẻn vào trường. Một kẻ nào đó đã sơn bậy lên tường dòng chữ Jae-in là con gái của kẻ sát nhân khiến mọi người rất hoang mang. Lian cầm lọ sơn lên để cảm nhận. Anh phát hiện ông thầy dạy toán đã quay lại trả thù Jae-in. Anh vội chạy khắp nơi tìm Jae-in nhưng không thấy bóng dáng cô đâu. Trở về căn hộ nơi Jae-in sống thì cô đã dọn hết đồ đi từ lúc nào không hay. Lian nhìn thấy bức ảnh ngày bé của Jae-in. Anh nhận ra cô chính là bé gái anh đã cho kẹo dỗ dành 11 năm trước. Lian rất buồn vì sự bỏ đi của Jae-in. Anh mong một ngày nào đó sẽ tìm được cô. 2 năm trôi qua, Lian đã trưởng thành. Giờ đây anh là một anh chàng điển trai lái xe ô tô đỏ rất ngầu. Thằng bạn DAE Bong thì làm chủ một cây xăng trong thành phố. Lian đến tham dự kỳ thi sát hạch ứng tuyển vào trường luật. Anh tính dùng năng lực ngoại cảm để chép bài của người ngồi trên nhưng cảm thấy cắn rứt lương tâm nên anh không làm vậy. Nhưng anh vẫn bị cô giám thị nhắc nhở và mời ra khỏi phòng thi. Lúc ngước lên Lian bất ngờ nhận ra cô giám thị đó chính là Jae-in. Bốn mắt nhìn nhau tóe lửa tình. Lần này Jae-in nói cô sẽ không chạy trốn nữa. Tiếp đó hai người gặp lại nhau ở bãi gửi xe. Những ký ức thời cấp 3 chợt ùa về. Tuy ngắn ngủi nhưng nó đọng lại trong đầu mỗi người ấn tượng vô cùng sâu sắc. Cả hai đi dạo trong công viên. Jae-in chắc chắn lúc nãy khi làm bài thi Lian muốn không làm mà đòi có ăn. Lian cũng bất ngờ khi mới 2 năm không gặp mà Jae-in đã đậu vào trường cảnh sát. 2 năm qua Lian vẫn luôn luyện tập trau dồi khả năng ngoại cảm. Anh luôn nhiệt tình giúp đỡ các điều tra viên nhưng lại không có tiến triển gì mấy vì toàn nhìn thấy những thứ tào lao không à. Tối đó trên đường về nhà hai anh em Lian và Sung Mo đã tâm sự rất nhiều về con đường học tập thi cử của Lian. Về đến cửa nhà cô bạn cảnh sát Jisoo đã chờ sẵn ở đó. Cô còn mang theo rất nhiều đồ nhậu. Bây giờ Sung Mo đã chuyển đến sống tại một căn hộ mới khang trang hơn. Lúc nhậu Lian có nhắc đến việc anh đã gặp lại Jae-in. Hiện tại cô đang công tác tại sở cảnh sát Seoul. Ngay sáng hôm sau Lian đã tới đồn cảnh sát để tìm Jae-in nhưng cô lại không có ở đây. Hơn nữa ở đây cũng không có cảnh sát nào tên như vậy. Thì ra hiện tại Jae-in đang thực tập tại trung tâm cộng đồng Seoul. Nơi đây là một ngôi nhà bên trong sở cảnh sát. Công việc hàng ngày của Jae-in là giải quyết những việc vô cùng nhỏ nhặt. Công việc của cô liên quan đến bọn trẻ con và người già neo đơn của khu phố. Sau đó Lian đã tìm tới trung tâm cộng đồng Seoul thăm Jae-in. Mỗi ngày cô vẫn cố gắng từng bước để đạt được vị trí cảnh sát chính thức. Cô vẫn nuôi hy vọng lục lại vụ án của bố năm xưa để minh oan cho ông. Khi đang nói chuyện thì nhận được tin cô bé tên Joan đã biến mất. Đây là một cô bé bị liệt vào danh sách đen. Mọi người đã cùng nhau đi tìm khắp nơi. Lian và Jae-in chạy đến cầu thì phát hiện món đồ chơi của Joan ở dưới sông. Lúc tiếp xúc với món đồ chơi, Lian cảm nhận được có chuyện chẳng lành đã xảy ra với cô bé. Anh nói cô bé đã bị bắt cóc sau đó bị nhốt vào một chiếc vali màu đen. Khi cả hai đang lo lắng thì cô bé đột nhiên xuất hiện cùng với bà. Điều đó khiến Jae-in cảm thấy nghi ngờ năng lực ngoại cảm của Lian. Tuy nhiên điều anh cảm nhận được hoàn toàn chính xác. Cảnh sát phát hiện một chiếc vali chứa thi thể ở gần đó. Cảnh sát đã bao vây hiện trường và bắt đầu mở cuộc điều tra. Cảnh sát Jisoo đã gặp lại Jae-in. Để không mất thời gian Jae-in đã đưa ra phân tích. Cô cho rằng chiếc vali đó được thả trôi từ thượng nguồn sông Hàn sau đó mắc cạn ở khu vực này. Nạn nhân đã mất được 4-5 năm nên khí tích tụ nhiều đã đẩy chiếc vali lên khỏi mặt nước sau đó trôi về đây theo dòng nước. Cảnh sát Jisoo rất thán phục tài năng phán đoán của Jae-in. Qua quá trình điều tra phía cảnh sát phát hiện nạn nhân là nữ tên So Jeon khoảng 40 tuổi. Hành vi gây án của hung thủ lần này giống với một vụ án trước đó. Phía cảnh sát nghi ngờ hai nạn nhân có mối liên quan nào đó. Cảnh sát trưởng đề xuất Sung Mo phụ trách vụ này. Ông yêu cầu anh phải tiến hành giải quyết thật nhanh. Tối hôm đó, trên đường trở về trung tâm cộng đồng Seoul, Lian và Jae-in đã tâm sự với nhau. Cả hai rất bất ngờ khi thấy Sung Mo đang đứng chờ họ. Ở phía xa có một người bịt mặt bí ẩn đang theo dõi hành tung của bọn họ. Có lẽ nào đó chính là hung thủ thật sự. Sáng hôm sau tại khu dân cư gần trung tâm Seoul xảy ra một cuộc cãi vã giữa hai người phụ nữ. Jae-in và Lian phải tới giải quyết. Lian dùng năng lực ngoại cảm tìm manh mối. Một người nào đó đã dùng đá đập vào cửa chiếc xe ô tô. Sau đó anh dùng năng lực ngoại cảm để xem quá khứ của cô bé Joan đang ngồi khóc gần đó. Do bà khách đến nhà Joan dùng bữa đã gây khó dễ với mẹ cô bé nên Joan đã trả thù bà ta bằng cách phá hoại cửa xe của bà ta. Lian ngồi xuống an ủi cô bé. Anh cũng giải thích để cô bé hiểu được hành vi phá hoại đó là đúng hay sai. Sau khi hiểu ra vấn đề cô bé Joan đã cùng mẹ xin lỗi bà khách. Cuối cùng mọi chuyện cũng được giải quyết êm xuôi. Sáng hôm sau là ngày giỗ của bố mẹ Lian.
Lúc xuống lấy xe, Lian đã bị một người bịt mặt bí ẩn theo dõi. Sau đó hắn lên căn hộ anh em Lian đang ở. Hắn còn cầm theo một chiếc hộp rất bí hiểm. Khi đến nghĩa trang, Lian gặp Sung Mo cũng đang ở đây để thăm mộ mẹ anh. Hai anh em đã tâm sự với bố mẹ mình rất nhiều chuyện xảy ra trong thời gian qua. Hai người hy vọng bố mẹ ở trên thiên đàng có thể yên lòng. Sau khi rời khỏi nghĩa trang, hai anh em Lian đã đến gặp Jae-in. Sung Mo mong muốn Jae-in có thể giúp Lian phát triển năng lực ngoại cảm. 2 năm trước, Sung Mo đã nghe thấy hết cuộc nói chuyện của hai người trên sân thượng. Anh biết chỉ có Jae-in mới giúp được điều này. Đổi lại, Sung Mo sẽ đề cử Jae-in vào đơn vị tội phạm bạo lực, một vị trí mà Jae-in mơ ước bấy lâu nay. Nhưng cô vẫn cần thời gian để suy nghĩ. Vì để tích lũy điểm số thăng cấp lên cảnh sát chính thức, Jae-in ngày đêm đi tuần quanh khu vực để tìm kiếm những vụ vi phạm. Nhưng vi phạm không thấy đâu, toàn thấy cô Tấu Hải là nhiều. Jae-in rất chán bản thân khi mãi không làm được cái gì ra hồn. Khi đi đến hiện trường vụ án bên bờ sông thì càng chán hơn khi nhìn thấy Lian lăn lộn ở đó tìm kiếm manh mối đến chảy cả máu mũi. Sau đó Lian có hỏi Jae-in về lời đề nghị giúp anh phát triển năng lực ngoại cảm. Lian trả lại Jae-in chiếc giày cô đánh rơi lúc chạy đi tìm bố. Đó cũng là lần đầu tiên năng lực ngoại cảm của Lian bộc phát. Nó đã trở thành một kỷ niệm hằn sâu vào trong tâm trí anh. Cũng từ đây hai người đã quyết tâm phá giải được thật nhiều vụ án để không uổng phí siêu năng lực này. Tối hôm đó khi trở về nhà, Lian đã gặp Sung Mo. Anh đòi Sung Mo cho đi theo để điều tra vụ án về chiếc vali. Sung Mo đã từ chối nhưng Lian vẫn kiên quyết lái xe bám theo. Trên đường, Lian phát hiện một chiếc xe tải cứ bám theo xe của Sung Mo nên anh đã lén đi theo. Khi Lian đến gần để xem xét tình hình thì tên đó vội phóng xe chạy đi. Anh lập tức lái xe đuổi theo, đồng thời thông báo chuyện này cho anh trai. Trên đường cao tốc, Lian truy đuổi chiếc xe tải sát sao. Anh muốn biết hắn là ai. Cuộc truy đuổi chỉ dừng lại khi xe chạy đến một bãi đất trống. Lian xuống xem tên bí ẩn đó đã chạy đi đâu thì bất ngờ bị hắn tấn công từ phía sau. Hắn dùng dao đâm vào bụng Lian. Khi tiếp xúc, Lian đã nhìn thấy rất nhiều mảnh ký ức của kẻ bí ẩn. Người này đã theo dõi Sung Mo từ rất lâu. Khi bị người dân xung quanh phát hiện tên bí ẩn đó đã vội vàng tẩu thoát để lại Lian nằm đó. Anh nhanh chóng được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Anh cũng kịp thời nhắc lại những thông tin thu thập được cho Sung Mo. Jisoo và Sung Mo rất hoang mang trước thông tin Lian vừa cung cấp. Họ nghi ngờ tên hung thủ này có liên quan đến vụ án ở chung cư Yeongseong 11 năm trước. Trong bệnh viện, Lian đã tỉnh. Y tá thông báo ca phẫu thuật của anh rất thành công. Đêm hôm đó, kẻ bí ẩn kia đã tới bệnh viện nơi Lian đang dưỡng thương. Khi phát hiện có người đang đi vào phòng bệnh, Lian đã cuốn rèm cửa vào người đó. Thì ra đó là Jae-in đến để thăm Lian. Cô quyết định sẽ giúp Lian phát triển năng lực ngoại cảm. Điều này khiến anh rất vui. Cô muốn khi Lian đạt đến một trình độ nhất định sẽ giúp cô minh oan cho bố khỏi vụ án chung cư năm xưa. Bên phía phòng điều tra, cảnh sát phát hiện nạn nhân tên Kang So Jeon thật đã qua đời vào 5 năm trước. Còn người tìm thấy trong vali là Kang So Jeon mạo danh. Vì vậy, Sung Mo phân công đội điều tra chia thành nhiều nhóm nhỏ để tìm kiếm thêm thông tin. Biết tin Jae-in đã nhận lời giúp Lian trau dồi khả năng ngoại cảm, Sung Mo đã đưa cho Jae-in cuốn nhật ký mà anh đã ghi chép lại toàn bộ quá trình phát triển của Lian để cô nghiên cứu. Sung Mo nói nhiệm vụ huấn luyện sẽ kết thúc khi Lian có thể đọc được suy nghĩ của chính anh. Sáng hôm sau, Jae-in đến trại giam thăm bố. Ông rất tự hào vì Jae-in đã trở thành một viên cảnh sát, nhưng ông không muốn con gái phải vất vả để minh oan cho tội lỗi của bản thân. Ông đã nhận mọi tội lỗi về mình để mong con gái dừng công cuộc điều tra. Sáng hôm sau, Lian xuất viện. Cậu bạn thân Dae Bong đã đến đón anh về. Cả hai cùng đến trung tâm cộng đồng Seoul. Dae Bong rất vui khi thấy cô Krat So Hyun cũng đang làm việc ở đây. Lian và Jae-in đến thư viện tìm kiếm rất nhiều sách có liên quan đến ngoại cảm và trinh thám giúp Lian phát triển năng lực. Trong lúc hai người đang đọc tài liệu thì quản lý thư viện bắt được một cô gái có ý đồ trộm sách. Quản lý muốn bắt phạt hành vi đó. Tuy nhiên cô gái nói mình không lấy mà đã có người cố tình để sách vào ba lô của cô. Lian và Jae-in đã ra mặt giải quyết. Anh dùng năng lực ngoại cảm phát hiện thủ phạm chính là người sơn móng tay đỏ. Sau một hồi tìm kiếm thì phát hiện một người bạn học của cô nữ sinh kia. Bạn học vì ghen ghét nên đã cố tình hãm hại cô bé. Và thế là mọi chuyện đã được giải quyết êm đẹp. Cô nữ sinh kia cảm ơn hai người rối rít vì đã giúp cô minh oan. Bên này, Sung Mo đang thông báo về danh tính nạn nhân trên sóng truyền hình. Mục đích muốn tìm kiếm thêm thông tin vụ chiếc vali đen. Nếu ai có thông tin về gia đình của nạn nhân thì hãy liên hệ ngay với phòng công tố để hỗ trợ điều tra phá án. Tối đó, Lian đã dẫn Jae-in tới nhà xác để chứng minh năng lực ngoại cảm. Lian nhờ Jisoo cho anh thử nghiệm với những cái xác, nhưng 10 lần Lian tới đây đều thất bại cả 10. Lần này Jisoo muốn Lian thử lại trên xác của bà Kang So Jeon vì bà Kang So Jeon 2 năm trước Lian ngoại cảm chỉ là kẻ mạo danh. Jisoo muốn xác định danh tính của kẻ sát nhân đã gây ra việc này thật nhanh chóng, nhưng Jae-in đã phản đối không cho Lian dùng phương pháp này. Cô yêu cầu được xem xét lại toàn bộ hồ sơ vụ án. Khi đi lấy hồ sơ vụ án, Jisoo vô tình gặp Sung Mo. Lúc Jae-in đi lấy hồ sơ vụ án thì Jisoo gặp được Sung Mo ở thang máy. Sung Mo nói cho Jisoo biết bố Jae-in chính là thủ phạm của vụ án ở chung cư 11 năm trước. Jisoo sững người khi nghe được tin này. Sau đó ba người cùng nhau xem lại và trao đổi về hồ sơ vụ án. Vì không chờ được Sung Mo đến nên Jisoo muốn Lian thực hiện ngoại cảm trên xác của nạn nhân. Khi tiếp xúc, Lian nhìn thấy khung cảnh trước khi qua đời nạn nhân đã bị hung thủ tra tấn dã man bằng búa. Anh còn nhìn thấy rõ mặt của hung thủ. Hung thủ là một người đàn ông. Cùng với đống hồ sơ lúc nãy, Lian khẳng định hung thủ chính là Kim Ga Eang. Jisoo thấy khó hiểu khi Kim Ga Eang chính là nhân chứng của vụ án hỏa hoạn đó. Hơn nữa ông đã bị ám sát để bịt đầu mối.
Lúc này Lian cảm thấy đau đầu kinh khủng. Anh bỗng ngất lịm đi khiến hai cô gái vô cùng lo lắng. Cùng lúc đó ở trong tù, bố của Jae-in vì không chịu nổi cảnh oan ức nên đã làm điều dại dột. Lian cũng đã tỉnh. Họ nhận ra Kim Ga-eang đã được một người khác thuê để gây án, sau đó đã bị trừ khử để bị đầu mối. Những lời khai của hắn hoàn toàn là nói dối. Khi đang chờ xe bus, Jae-in bất ngờ nhận được cuộc gọi từ dì. Bà thông báo bố cô đã đi theo tiếng gọi của ông cố nội trong trại giam. Jae-in vô cùng kinh ngạc khi nghe được tin này. Cô đau khổ ngã quỵ xuống đất. Thật may lúc đó Lian đã ở bên cạnh ôm cô vào lòng và an ủi cô. Cả hai bắt một chiếc taxi nhanh chóng lên đường tới trại giam. Khi gặp lại bố ở bệnh viện của trại giam, thật may mắn bố cô vẫn chưa qua đời. Ông muốn Jae-in hãy coi như người bố này đã đi bán muối. Những tội lỗi ông gây ra quá lớn. Ông không muốn Jae-in phải lãng phí thời gian vì ông. Tuy nhiên Jae-in quyết không từ bỏ. Cô hứa cô nhất định sẽ minh oan giúp bố. Tối đó Lian trở về nhà, khi tiếp xúc với ổ khóa anh phát hiện có kẻ đã đột nhập vào nhà. Lian bình tĩnh đi vào kiểm tra nhưng mọi thứ vẫn nguyên vẹn và không có gì bất thường. Anh xuống phòng an ninh yêu cầu trích xuất camera nhưng toàn bộ hệ thống đang được bảo trì nên không có dữ liệu. Hai anh em Lian quay trở về căn hộ. Cả hai phát hiện bức ảnh Sung Mo chụp cùng với mẹ đã bị đánh cắp. Sung Mo nói năm đó anh gửi Lian ở cô nhi viện rồi rời khỏi Hàn Quốc vì muốn trốn tránh một người. Nhưng lần này anh quyết tâm sẽ trừ khử tên đó vì mối thù giữa anh và hắn. Hôm sau thư ký đưa Sung Mo tập tài liệu có chứa rất nhiều bằng chứng phạm tội của Kim Ga-eang. Sau đó một cuộc họp được mở ra để thông báo việc Kim Ga-eang chính là hung thủ của vụ án ấy. Không những thế, hắn còn cầm đầu đường dây tổ chức buôn bán người trái phép có tên là công ty môi giới việc làm Dragon. Sung Mo phân công mọi người mau chóng điều tra thêm bằng chứng để tóm gọn tổ chức này càng sớm càng tốt. Tại thư viện, Jae-in đã nói cho Lian biết manh mối công ty nhân sự Dragon đã mua bán danh tính các nạn nhân trong vụ án. Cô muốn cùng anh tới đó điều tra. Cả hai đóng giả thành người đến tìm việc làm rồi lái xe tới trung tâm môi giới. Trong phòng chờ một tên môi giới đến trao đổi và lấy thông tin cá nhân của hai người. Khi nghe Jae-in nói bọn họ đang mắc nợ tín dụng thì tên môi giới vô cùng phấn khởi. Hắn tưởng đây là hai con mồi dễ lừa nên hắn còn chủ động mời hai người uống nước. Nhưng khi cầm chai nước lên, Lian nhìn thấy bọn chúng đã bỏ một loại bột gì đó vô cùng nguy hiểm vào chai nước. Thấy có vẻ không an toàn nên cả hai tính xủi khỏi đó nhưng đã bị tên môi giới phát hiện. Qua camera an ninh hắn biết cả hai mạo danh vào đây để điều tra. Vì vậy hắn đã sai đàn em trừ khử hai người. Cả hai không ngần ngại lao lên tả Sung Hữu đột hạ gục từng tên một. Trong lúc bất cẩn, Jae-in đã bị một tên tấn công. Nhân lúc Lian không chú ý, tên môi giới đã rút dao định tấn công anh, nhưng Lian nhanh chóng hạ gục hắn rồi khống chế ngược lại. Tận dụng tên môi giới trong tay, Lian và Jae-in lùi về phía thang máy để thoát thân. Khi cửa thang máy mở ra, lực lượng cảnh sát bên trong bất ngờ xông ra đàn áp bọn chúng. Lực lượng hỗ trợ cùng với Jisoo cũng nhanh chóng có mặt để tấn công khiến công ty trông vô cùng hỗn độn. Nhân cơ hội này, Lian và Jae-in tính chuồn bằng đường thang bộ thì vô tình gặp Sung Mo đang đi lên. Hai cô cậu buộc phải chạy lên tầng thượng. Sau khi thoát thân, Jae-in nói cho Lian biết lý do tại sao cô không chạy trốn nữa. Cô muốn Lian dùng năng lực ngoại cảm để đọc quá khứ của cô. Jae-in đưa tay ra để Lian có thể cảm nhận. Tuy nhiên nhân lúc thiên thời địa lợi, Lian đã tiến tới bất ngờ trao cho Jae-in một nụ hôn. Trước đó Sung Mo đã báo cáo tội danh của công ty Dragon cho cục trưởng cục cảnh sát. Anh cũng xin hỗ trợ từ ông để triệt phá đường dây tội phạm này. Sau đó lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời cùng đội của Sung Mo để bắt giữ đám tội phạm áp giải về đồn. Trở lại sân thượng với câu chuyện ngoại cảm của Lian và Jae-in. Lian bất ngờ trao cho Jae-in một nụ hôn khiến cô rất ngỡ ngàng. Cũng nhân cơ hội này, Lian đã thổ lộ tình cảm của bản thân với Jae-in. Anh bám theo cô, bảo vệ cô cũng như toàn bộ quá trình luyện tập đều là cái cớ để anh được ở bên cạnh cô. Jae-in hỏi Lian đã nhìn thấy những gì ở quá khứ của cô. Nhưng lúc đó Lian chỉ tập trung vào mỗi Jae-in thôi nên anh chả nhìn thấy gì cả. Jae-in ngượng chín cả mặt vì thanh niên lươn lẹo này đã lừa cô vào chồng. Khi đang định rời khỏi tòa nhà thì hai cô cậu bị điều tra viên Jisoo phát hiện. Nhưng thật may cả hai đều an toàn nên Jisoo đã bỏ qua không truy cứu hành động tự ý này. Sau đó cả ba vui vẻ đi ăn tối với nhau. Sau khi ăn uống no nê, Lian đưa Jae-in về. Họ không hề biết Sung Mo đang đứng quan sát họ từ xa. Kẻ bí ẩn kia cũng đứng trên mái nhà gần đó quan sát tất cả. Sáng hôm sau khi đang chuẩn bị đi làm, Sung Mo phát hiện chiếc camera trước cửa nhà mình đã bị kẻ bí ẩn theo dõi. Ở một nơi nào đó, kẻ bí ẩn đã lộ mặt. Hắn đang quan sát Sung Mo qua màn hình điện thoại. Tại phòng thẩm vấn, điều tra viên Jisoo đang tra khảo tên môi giới về vụ án mạng và những kẻ có liên quan. Qua lời khai của tên lươn lẹo đó, cô chợt nhận ra công tố viên Sung Mo cũng có liên quan đến vụ việc này. Sau đó tại phòng làm việc, Jisoo đã tra hỏi Sung Mo về việc này. Cô nghi ngờ anh đã cố tình để Kim Ga-eang làm nhân chứng và đánh cắp các đoạn video an ninh bằng chứng. Tuy nhiên Sung Mo đã lấy ra chiếc camera mà tên bí ẩn đã lắp trước cửa nhà anh để chứng minh bản thân vô tội. Anh muốn Jisoo rút khỏi vụ này để tránh nguy hiểm về sau. Phía bên này, Jae-in gọi cho Lian thông báo về địa điểm luyện tập tiếp theo. Không nơi nào khác, đó chính là nhà của anh. Thanh niên chuyên cần dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ để đón Jae-in tới. Lian cũng kể cho Jae-in biết chuyện mấy hôm trước tên bí ẩn đó đã đột nhập vào nhà anh. Hơn nữa Sung Mo với tên đó có một mối thâm thù rất sâu đậm. Tiếp đó cả hai vào phòng của Sung Mo để luyện tập. Nhưng Lian lại chẳng đọc được bất cứ thứ gì ở đây. Vì vậy cả hai đã chuyển sang phòng của Lian để luyện tập. Nhưng năng lực của anh cũng chẳng có gì khả quan. Tối đó Jae-in trở về trung tâm cộng đồng Seoul thì được thông báo hệ thống CCTV đã bị kẻ nào đó phá hỏng.
Khi vào bên trong thì có một người đàn ông lạ mặt đang ở trong lớp học nghệ thuật của dì cô. Không ai khác, đó chính là kẻ bí ẩn luôn theo dõi bọn họ. Phía bên này, Lian đang cố gắng ngoại cảm quá khứ của Sung Mo qua cuốn từ điển mẹ anh tặng. Cuối cùng anh đã thành công đọc được quá khứ của Sung Mo. Lian nhìn thấy một mảnh ký ức của Sung Mo với mẹ. Sau đó Lian vội chạy tới trung tâm để khoe thành tích với Jae-in. Vừa đến cửa anh đã gặp kẻ bí ẩn nhưng anh không nhận ra hắn. Cả hai ra công viên tâm sự dưới bầu trời tuyết rơi đầy lãng mạn. Khi đang đứng ngắm tuyết rơi, Jae-in chợt nắm lấy tay Lian. Tất cả những mảnh ký ức khi hai người ở bên nhau chợt hiện về trong tâm trí anh. Sau đó Lian không ngần ngại trao cho Jae-in một nụ hôn nồng cháy giữa trời tuyết rơi trắng xóa. Không những thế, anh còn ga lăng quỳ gối buộc lại dây giày cho Jae-in. Anh không muốn Jae-in phải trốn tránh quá khứ nữa. Cô không được chạy trốn cũng không được khóc một mình vì giờ đây đã có anh ở bên cô. Lian muốn Jae-in truyền hết tất cả mọi quá khứ đau buồn sang cho anh. Từ giờ anh sẽ chỉ tạo cho cô những ký ức vui vẻ mà cô xứng đáng được nhận. Sau đó Lian tiễn Jae-in về. Toàn bộ diễn biến đều được Sung Mo quan sát từng xa. Tiếp đó Sung Mo về phòng làm việc quan sát trích xuất ở máy quay an ninh. Anh phát hiện hành tung của tên bí ẩn và nơi hắn hay lui tới để thay quần áo. Anh đến phòng thẩm vấn tra khảo tên môi giới vì anh biết trước khi qua đời Kim Ga Eang đã gọi cho hắn. Hắn nói Kim Ga Eang đã gọi yêu cầu hắn đưa một người phụ nữ tên Kim So Jeon đến nơi an toàn. Tuy nhiên lúc hắn đến đón thì bà ấy đã biến mất khỏi bệnh viện mà không rõ tung tích. Tối đó khi trở về căn hộ, Lian đã khoe với Sung Mo rằng bản thân đã đọc được một mảnh ký ức từ cuốn từ điển của anh. Đó là ký ức Sung Mo đang ngồi học cùng với mẹ. Điều đó chứng tỏ việc tập luyện của Lian đã có hiệu quả. Cả hai anh em đều rất vui. Sáng hôm sau một cuộc họp báo được tổ chức. Cuộc họp báo thông báo về việc đã tìm ra hung thủ của vụ án chiếc vali. Hơn nữa, cảnh sát đã triệt phá được đường dây lừa đảo buôn bán người trái phép của công ty Dragon. Lian và Jae-in quyết định nghỉ ngơi thư giãn một buổi sau bao ngày luyện tập vất vả. Cả hai cùng đi đến cửa hàng đồ chơi sáng tạo ra những món đồ mình yêu thích. Tại phòng thẩm vấn, Jisoo và đồng nghiệp đã phát hiện ra manh mối quan trọng về người phụ nữ có tên Kim So Jeon. Cả hai đều cảm thấy thắc mắc khi công tố viên Sung Mo giấu đầu mối quan trọng này. Lúc này Sung Mo vừa lấy một tấm bản đồ những nơi lắp camera an ninh quanh khu vực điều tra từ phòng an ninh. Anh lần theo tấm bản đồ đi tới một con hẻm nhỏ để điều tra manh mối về kẻ bí ẩn. Anh đi qua những nói tên đó thường lui tới. Con đường hắn thường đi qua lại dẫn tới trung tâm cộng đồng Seoul. Tại phòng giám định, bác sĩ Hong và Jisoo phát hiện người phụ nữ bí ẩn mà Kim Ga Eang mô tả trước đó lại chính là Kang Eun-ju, mẹ của Sung Mo. Đến đây Jisoo chợt nhận ra thi thể cảnh sát tìm được trong vụ hỏa hoạn 11 năm trước không phải mẹ của Sung Mo. Có thể hiện tại bà ấy vẫn còn sống dưới cái tên Kim Song Hee. Sau buổi hẹn hò, Lian đã đưa Jae-in về và tặng cô một món quà. Jae-in về phòng mở ra thì đó là một mô hình cây thông Giáng sinh mà Lian đã tự tay làm thông qua ký ức của cô. Món quà khiến cô nhớ đến những ký ức về bố nên cô vô cùng xúc động. Cô liền chạy ra ngoài ôm chầm lấy Lian. Tuy nhiên khi lau nước mắt cho Jae-in, Lian đã đọc được ký ức của cô trong vụ hỏa hoạn 11 năm trước. Anh vô cùng hoảng hốt khi nhận ra bố Jae-in chính là Yoon Tae-ha, nghi phạm của vụ án phóng hỏa năm đó. Đúng lúc này thì trời đổ mưa. Jae-in cố gắng giải thích bố cô bị vu oan nhưng Lian không tin điều đó. Không thể chấp nhận được sự thật phũ phàng. Lian cho rằng Jae-in đang lợi dụng anh nên anh đã bỏ đi. Jae-in cố gắng đuổi theo níu lấy tay Lian nhưng vô vọng. Dưới đêm mưa, Lian bước đi một mình ngược dòng người với một tâm trạng vô cùng rối bời. Anh cố gắng che đi nỗi buồn cũng như khả năng ngoại cảm của bản thân vì anh không muốn đọc được bí mật của bất cứ ai nữa. Jae-in trở về nhà cũng vô cùng buồn bã. Trong chuyện này bản thân cô không hề có lỗi. Jisoo mang theo tấm ảnh của mẹ Sung Mo đến tìm một người phụ nữ đã từng làm việc với bà để xác nhận danh tính. Qua những gì nhân chứng kể, Jisoo chắc chắn người này đã từng gặp Kang Eun-ju trong bệnh viện. Qua những manh mối thu thập được, Jisoo nhận ra ngay từ đầu Sung Mo đã biết mẹ anh còn sống. Hơn nữa anh đang cố gắng che giấu sự thật đó trong khi điều tra. Sau đó Jisoo tới sở cảnh sát tìm bố mình. Cô nói vụ hỏa hoạn tại chung cư Yeongseong 11 năm trước, vụ án tại trung tâm Hanmin và vụ giấu xác trong vali có liên quan tới nhau. Vì ông Byung-ho đã xử lý qua loa vụ hỏa hoạn tại chung cư Yeongseong cho nên Jisoo quyết tâm điều tra lại vụ án năm đó mặc cho bố cô có ngăn cản như thế nào đi chăng nữa. Sau đó đồng nghiệp gọi điện cho Jisoo thông báo sáng nay Sung Mo đã nộp đơn xin nghỉ việc mà không ghi rõ lý. Jisoo vô cùng khó hiểu. Cô không biết Sung Mo có ý định gì. Sáng hôm sau trên đường đi tuần tra, Jae-in bất cẩn suýt chút nữa đâm vào một người đi đường. Cú ngã này khiến chân cô bị chấn thương. Khi tới bệnh viện, Jae-in nhìn thấy cô bạn So Hyun cũng đang ở đây. Sau đó hai người rủ nhau tới quán ăn của thầy thể dục trường cấp 3 để ăn nhậu. Lúc này Lian đang ngồi trước mộ của bố mẹ than khóc. Anh rất đau khổ trước sự thật cô gái anh thích lại chính là con gái của kẻ đã gây ra cái chết cho bố mẹ anh. Tối hôm đó khi đang ngồi ngắm hộp nhạc Lian tặng Jae-in bỗng nhận được điện thoại của Jisoo. Jae-in đã tường thuật lại cuộc nói chuyện cuối cùng của cô và công tố viên Sung Mo. Sung Mo khẳng định bố Jae-in không phải thủ phạm của vụ hỏa hoạn tại chung cư Yeongseong. Thủ phạm là một người khác. Mặc dù bây giờ anh chưa thể nói ra sự thật nhưng anh sẽ làm sáng tỏ mọi chuyện trong thời gian sớm nhất. Jisoo cũng cho biết hiện tại mẹ của Sung Mo vẫn còn sống. Cô rất cần Jae-in ở bên Lian lúc này giúp anh bình ổn hơn. Vì vậy Jae-in tức tốc đi tìm Lian. Vừa ra đến cửa cô vô tình đụng trúng kẻ bí ẩn. Lian ở nhà cũng phát hiện tập tài liệu Sung Mo cố tình để lại. Nhờ năng lực ngoại cảm anh đã phát hiện ra bí mật của Sung Mo. Cảm thấy có chuyện chẳng lành với Jae-in nên Lian tức tốc lái xe đến trung tâm Seoul để tìm cô. Khi đến nơi Lian không thấy Jae-in đâu.
Anh chỉ phát hiện điện thoại của cô rơi ở gần đó. Lúc này Jae-in đã bị kẻ bí ẩn bắt giữ. Hắn trói cô vào một bể nước vô cùng đáng sợ. Li-an chạm vào chiếc điện thoại Jae-in đánh rơi. Anh nhìn thấy tất cả những chuyện kẻ bí ẩn đã gây ra. Không những thế, anh đã từng gặp hắn tại chính trung tâm cộng đồng Seoul này. Phía bên này Jae-in đã tỉnh. Cô thấy bản thân đang bị trói chặt không thể cử động. Jae-in nhớ lại trên đường đi tìm Li-an cô đã đụng trúng một người đàn ông. Sau đó hắn tấn công cô bằng thuốc mê rồi bắt cóc đến đây. Cô cũng nhận ra bản thân đã từng gặp người đàn ông này ở trung tâm cộng đồng Seoul. Trước khi xảy ra vụ hỏa hoạn cô cũng đã từng gặp hắn. Hóa ra tên bí ẩn đó lại chính là bố Sung Mo. Hắn đang lên kế hoạch trả thù và bắt cóc Jae-in. Cô nhận ra tên này chính là người đã lấy áo khoác của bố cô khi xảy ra hỏa hoạn. Sau đó chính hắn đã vu oan cho bố cô. Hắn cũng chính là người đã đâm Li-an và theo dõi Sung Mo suốt thời gian qua. Hắn cầm theo một cây búa tiến tới chỗ Jae-in định xử lý cô ngay trong bể nước. Lúc này Li-an ở bên ngoài ra sức tìm kiếm vị trí của Jae-in. Anh đi khắp nơi mong tìm ra được một chút manh mối Jae-in để lại nhưng không thể thấy gì. Li-an hoàn toàn rơi vào tuyệt vọng. Chú đồng nghiệp ở trung tâm Seoul muốn ngăn anh lại nhưng Li-an quyết tâm phải tìm bằng được Jae-in dù chỉ là manh mối nhỏ nhất. Lực lượng cảnh sát đã chặn ở khắp các ngả đường. Nhưng khi tên bí ẩn lái xe tẩu thoát, hắn đã cải trang và thành công lừa được lực lượng cảnh sát ở chốt chặn. Kẻ bí ẩn vừa rời đi thì cảnh sát nhận được đoạn video quay lại cảnh Jae-in bị bắt cóc. Cảnh sát nhận ra tên vừa rồi chính là hung thủ nên vội vàng lái xe đuổi theo. Lúc này Jae-in đang vùng vẫy trong vô vọng dưới bể nước. Sau một hồi tìm kiếm cuối cùng Li-an cũng tìm ra nơi Jae-in bị nhốt, nhưng cửa đã bị khóa chặt không có cách nào để mở. Loay hoay một hồi cuối cùng Li-an cũng phá được khóa. Anh kịp thời tới giải cứu Jae-in trước khi cô bị ngạt trong bể nước. Jae-in đã an toàn và được xe cấp cứu đưa tới bệnh viện. Li-an ở bên cạnh vô cùng lo lắng cho sức khỏe của cô. Bên này cảnh sát đã tìm thấy xe của hung thủ nhưng hắn đã trốn thoát. Sáng hôm sau tại bệnh viện Jae-in đã ổn nhưng Li-an vẫn luôn túc trực ở bên cạnh cô. Anh đã dùng năng lực ngoại cảm để thấy được toàn bộ diễn biến tên sát nhân tra tấn Jae-in. Lúc này Li-an cũng đã biết chính kẻ bí ẩn mới là người gây ra vụ hỏa hoạn 11 năm trước chứ không phải bố Jae-in. Một lúc sau Jae-in tỉnh lại, thấy Li-an đang ở bên cạnh nắm tay cô khiến cô rất vui. Jae-in đã kể lại toàn bộ quá trình tên bí ẩn đã hãm hại bố con cô như thế nào. Mọi khúc mắc được giải tỏa. Li-an và Jae-in gương vỡ lại lành từ đây. Sau đó điều tra viên Jisoo đến trao đổi một số thông tin. Li-an cho biết hung thủ sát hại mọi người đều vì mẹ của Sung Mo. Không những thế, khi còn nhỏ Sung Mo cũng bị người đó hành hạ tàn nhẫn. Đó là lý do tại sao Sung Mo muốn trả thù người đó đến vậy. Sau khi Jae-in xuất viện, cô lại quay về trung tâm cộng đồng Seoul làm việc. Điều tra viên Jisoo cũng được luân chuyển công tác về trung tâm này để tiếp tục công việc điều tra. Sau đó ba người đến một xưởng sắt bị bỏ hoang để tìm thêm manh mối. Vì đây là nơi ở đầu tiên của mẹ con Sung Mo. Lần theo dấu bước chân ai đó để lại cộng với năng lực ngoại cảm của Li-an, họ tìm ra một căn phòng cũ trong xưởng sắt. Ba người phát hiện một cánh cửa bí ẩn phía sau cánh tủ. Đây chính là căn hầm mà tên bí ẩn đã bắt nhốt mẹ con Sung Mo suốt 9 năm trời. Li-an và Jae-in men theo con đường lần xuống căn hầm. Cả hai phát hiện dưới đó là một nhà tù vô cùng đáng sợ. Sau đó Jisoo cũng đi đến. Cô cho biết đây là nơi kẻ bí ẩn đã nhốt Sung Mo tới khi anh lên 9. Bọn họ vô cùng kinh ngạc trước sự thật phũ phàng này và cũng rất đồng cảm với số phận của Sung Mo. Li-an tiếp tục dùng năng lực ngoại cảm để tìm hiểu quá khứ của Sung Mo. Qua đó anh thấy được tội ác của tên bí ẩn cũng như cuộc sống khổ cực của mẹ con Sung Mo khi phải sinh tồn ở nơi tồi tàn như thế này. Jisoo đã tới sở cảnh sát địa phương để tìm thêm manh mối. Năm xưa vụ án này đã không được làm rõ vì không thể xác nhận được danh tính hung thủ. Hồ sơ chỉ có một bản vẽ phác họa của Kang Eun-taek với một vết sẹo dài trên cổ. Số bằng chứng thu thập được thì đã bị con trai của nạn nhân tới lấy. Không ai khác, người đó chính là công tố viên Sung Mo. Qua tập hồ sơ, Jisoo phát hiện Sung Mo mắc chứng không thể bộc lộ cảm xúc do tuổi thơ bị bố bạo hành cũng như được di truyền từ ông ta. Li-an vẫn ngồi trong căn hầm vận dụng hết năng lực ngoại cảm của mình để cố gắng tiêu hóa hết mớ ký ức đau khổ của Sung Mo. Vì quá tải nên Li-an bất tỉnh nhưng thật may Jae-in và Jisoo đã đánh thức anh dậy. Trong lúc ăn trưa, Jisoo cho biết kẻ bí ẩn cũng như bố của Sung Mo là một công dân bất hợp pháp, cho nên hắn không hề có một thông tin nào để điều tra. Sau đó cả nhóm trở về trung tâm bắt đầu móc nối thông tin các vụ án lại với nhau. Họ nhận ra bố Sung Mo là hung thủ của tất cả vụ án họ đang điều tra. Hơn nữa, bố của Jae-in đã bị vu oan trong vụ phóng hỏa năm xưa. Bố của Jae-in là người phụ trách vụ hỏa hoạn tại chung cư Yeongseong năm đó khiến bố Jae-in phải ngồi tù oan. Vì vậy Trung úy Nam muốn Jisoo cân nhắc trước khi lục lại vụ án này. Tuy nhiên Jisoo đã hạ quyết tâm phải điều tra đến cùng. Dù có thế nào bố cô cũng phải chịu trách nhiệm với những gì ông đã làm. Jae-in và Li-an trở về căn hộ tìm trong số tài liệu vụ án Sung Mo đã để lại xem có thêm manh mối gì không. Thanh niên Li-an chưa giúp được gì đã lăn ra ngủ. Trong cơn mơ anh mơ thấy cảnh Sung Mo đã đâm người đàn ông bí ẩn trong căn hầm. Sáng hôm sau tại trung tâm cộng đồng Seoul, qua điều tra đống hồ sơ, Jae-in và Li-an phát hiện nơi ẩn náu hiện tại của Kang Eun-taek. Có thể hắn đang trốn ở một trạm tàu điện ngầm bị bỏ hoang. Jisoo đã xin rút khỏi vụ án này. Anh bạn đồng nghiệp của Jisoo sẽ thay cô hoàn thành nốt nhiệm vụ. Jae-in và Li-an tức tốc khởi hành đến trạm tàu điện ngầm, nơi họ nghi ngờ là nơi ẩn náu của tên bí ẩn. Đường hầm này là nơi từng bắt nhốt những đứa trẻ vô gia cư nhằm mục đích buôn người trái phép. Sung Mo chính là người triệt phá đường dây buôn người trái phép này. Sung Mo cũng đang tới trạm tàu điện ngầm để tìm kiếm kẻ bí ẩn.
Jae-in và Lian men theo đường hầm tìm đến trạm tàu bỏ hoang. Cả hai phát hiện một số tang chứng kẻ bí ẩn để lại. Khi biết Lian và Jae-in đang ở trạm tàu bỏ hoang, Jisoo tức tốc phóng xe tới đó hỗ trợ. Cô chắc chắn sẽ có nguy hiểm xảy ra. Lian phát hiện tấm ảnh của mẹ Sung Mo ở trong túi tang chứng. Anh dùng năng lực ngoại cảm thấy được Sung Mo đang có một kế hoạch gì đó rất bí hiểm. Đột nhiên một bóng người lao tới khiến cả hai khá rén. Phát hiện có người kẻ áo đen vội rời đi đánh rơi cả con dao gây án. Nhưng khi dùng năng lực ngoại cảm, Lian lại phát hiện đó là mẹ của Sung Mo. Jae-in đuổi kịp sau đó hạ gục bà. Lúc này Lian mới nhận ra túi tang chứng và tấm ảnh họ tìm thấy là của Sung Mo mang tới chứ không phải của kẻ bí ẩn. Không những thế, họ đã tới nhầm địa điểm. Thực chất Sung Mo hiện giờ đang ở trạm tàu đối diện. Lúc này tại ga Kangguk, Sung Mo đã chạm mặt bố mình cũng chính là Kang Geun-taek. Jisoo cũng đang ở gần ga Kangguk nên cô lập tức phi xe tới đó, đồng thời gọi điện nhờ Trung úy Nam đến hỗ trợ. Bên trong, Sung Mo dần tiến vào trận địa mai phục của bố mình. Hắn đang ở ngoài liên tục gây áp lực tâm lý lên Sung Mo. Khi bom khói được ném ra, Geun-taek bất ngờ lao tới tấn công Sung Mo. May mắn thay, Sung Mo đã né được. Anh trả lại hắn một mũi dao găm vào thẳng bụng nhưng hắn lại đỡ được. Khi hai bên đang giao chiến căng thẳng thì Jisoo tới nơi. Cô nổ súng chỉ thiên muốn cắt đứt cuộc chiến. Tuy nhiên lúc này Sung Mo đã mất hết lý trí, anh chỉ muốn xử lý bố mình. Nhân cơ hội này, Geun-taek đã trốn thoát. Hắn nhanh chóng tặng cho Jisoo một nhát đâm chí mạng vào bụng. Sung Mo lao tới ôm Jisoo vào lòng. Trong lúc hấp hối, cô chỉ kịp nói vài lời rồi ngất lịm đi do mất quá nhiều máu. Trên đường, Kang Geun-taek tẩu thoát thì bị Lian bắt gặp. Lian cật lực đuổi theo Geun-taek nhưng đến cuối nhà ga thì mất dấu. Theo linh cảm, Lian chạy tới một đường hầm xe lửa bỏ hoang thì phát hiện Geun-taek đang ở đây. Anh khống chế hắn và thưởng cho hắn rất nhiều cú đấm vì những gì hắn đã gây ra với các nạn nhân. Toàn bộ những mảnh ký ức khi Geun-taek gây án đều được tái hiện lại trong đầu Lian. Anh phẫn nộ đấm hắn những cú đấm trời giáng. Lian cũng nhìn thấy Sung Mo có liên quan đến vụ phóng hỏa. Anh muốn hỏi Geun-taek cho ra nhẽ nhưng lực lượng cảnh sát của Trung úy Nam đã tới khống chế và áp giải hắn về đồn. Phía bệnh viện, các bác sĩ đang ra sức cấp cứu cho Jisoo đang trong tình trạng nguy kịch. Sung Mo đứng bên ngoài vô cùng lo lắng. Khi Lian tới bệnh viện thì cũng là lúc Sung Mo rời đi nên hai người không thể thấy nhau. Trên xe áp giải về đồn, tên sát nhân Geun-taek tận dụng cơ hội mở còng tay và trốn khỏi lực lượng cảnh sát. Tại bệnh viện, sau quá trình phẫu thuật không thành công, bác sĩ thông báo Jisoo đã qua đời. Tất cả mọi người đều kinh ngạc và xót thương cho cô gái trẻ. Lian trở về nhà suy nghĩ rất nhiều về những mảnh ký ức anh đã thấy khi tiếp xúc với Geun-taek. Lian lập tức vào phòng Sung Mo. Qua ngoại cảm, Lian nhận ra ngay từ đầu Sung Mo đã cố tình dẫn dụ họ đi lệch hướng điều tra của vụ án. Sung Mo biết toàn bộ mọi chuyện nhưng anh sắp xếp để đánh lừa Lian. Không những thế, anh còn lợi dụng năng lực của Lian. Lian và Jae-in đã đến phòng thẩm vấn trực tiếp đối chất mẹ Sung Mo là bà Kang Eun-ju để biết nguồn gốc của sự việc. Sau một hồi thuyết phục thì Trung úy Nam cũng đồng ý cho họ vào thẩm vấn. Jae-in chịu trách nhiệm nói chuyện với mẹ của Sung Mo. Bằng sự cảm thông, Jae-in đã thuyết phục được Kang Eun-ju. Bà đã kể cho cô toàn bộ quá trình bà đã trốn chạy tên Geun-taek như thế nào. Hắn chính là người tiễn rất nhiều người ở trung tâm sức khỏe về với đất mẹ. Tuy nhiên, Lian vẫn thấy lời khai của mẹ Sung Mo có gì đó bí ẩn, như thể bà đang muốn che giấu một sự thật to lớn đằng sau. Cuộc thẩm vấn kết thúc. Lợi dụng lúc đưa mẹ Sung Mo về phòng, Lian đã tiếp xúc và dùng năng lực ngoại cảm để xem ký ức của bà. Cũng từ đây anh biết Kang Eun-ju đang nói dối về đêm hỏa hoạn tại chung cư Yeongseong và trung tâm sức khỏe Hanmin. Sự thật, Kang Geun-taek không phải người đã phóng hỏa. Mọi nghi ngờ đổ dồn về phía Sung Mo. Sau khi biết sự thật, Lian vô cùng sốc. Phía bên này, Sung Mo đã tìm được vị trí ẩn náu của bố mình. Khi Geun-taek tính chạy trốn thì vô tình dẫm phải bẫy của Sung Mo đã giăng trước đó. Hắn đành đứng yên chịu trận. Trở lại đồn cảnh sát, mẹ Sung Mo vẫn chối cãi Sung Mo không hề liên quan đến việc này. Lian vô cùng tức giận, nhưng Jae-in và Trung úy Nam đã ngăn cuộc cãi vã của hai người lại. Sau đó Lian tới nhà xác nơi Jisoo đang nằm đó. Anh đã dùng năng lực ngoại cảm của mình để nhìn lại những kỷ niệm vui vẻ của hai người, cũng như hiểu thấu nỗi đau trước khi qua đời của Jisoo. Điều đó khiến Lian càng đau khổ hơn. Jae-in gặp Lian ở bên ngoài. Cô đã an ủi để tinh thần Lian phấn chấn hơn. Tại một căn nhà bỏ hoang, Sung Mo đã bắt được bố mình. Anh tra tấn ông như cách ông đã làm với anh hồi nhỏ. Đây như một sự trả thù cho tuổi thơ đầy bất hạnh mà người bố này đã mang lại cho anh. Sáng hôm sau, Jae-in cho mở một cuộc họp thông báo lệnh truy nã và bắt khẩn cấp đối với Kang Geun-taek. Công tố viên Kang Sung Mo cũng bị phát lệnh truy nã vì có liên quan đến cuộc điều tra. Phía bên này, Lian lại tới tìm mẹ Sung Mo mong bà tiết lộ sự thật, nhưng bà vẫn ngoan cố không hé răng nửa lời bảo vệ con trai đến cùng. Cuộc điều tra tưởng chừng đi vào bế tắc nhưng Lian và Jae-in chợt tìm ra manh mối. Anh về nhà tìm cuốn hộ chiếu của Sung Mo. Sau khi đối chứng với tài liệu của cục cảnh sát, Lian phát hiện hai mẹ con Sung Mo đã từng trốn sang Canada sinh sống một thời gian, nhưng sau đó hai người đột nhiên không màng nguy hiểm quay về Hàn Quốc. Hóa ra Sung Mo chính là vị khách VIP mà tên Kim Ga Yang từng nhắc đến. Anh đã thuê hắn khử hai người để làm hình nhân thế mạng cho mẹ anh. Sau quá trình xem xét điều tra lại CCTV khắp các nẻo đường, Jae-in và đồng nghiệp bỗng phát hiện hành tung của Sung Mo những ngày gần đây. Cả đồn cảnh sát bắt đầu đánh giá và khoanh vùng tìm kiếm. Cuối cùng mọi người cũng tìm được vị trí ẩn náu của Sung Mo. Mọi người tức tốc di chuyển tới nơi đó để bắt giữ bố con Sung Mo. Tuy nhiên khi tới nơi, căn phòng đã trống trơn không một dấu vết.
Lian lại dùng năng lực ngoại cảm để nhìn lại quá khứ căn phòng đó. Lúc này ở bên ngoài, Jae-in và Trung úy Nam cũng đã tìm được bằng chứng Sung Mo để lại trong túi rác. Sau một hồi dùng năng lực ngoại cảm, Lian phát hiện một tấm bản đồ. Anh cùng lực lượng cảnh sát khoanh vùng và tìm được 2 khu vực nghi vấn Sung Mo đang lẩn trốn. Cả đội chia nhau đến 2 khu vực. Địa điểm đội của Lian là bệnh viện Guiyang. Sau khi tới bệnh viện, cả 3 người chia nhau đi tìm kiếm. Họ tìm khắp các phòng nhưng không thấy ai. Bằng năng lực ngoại cảm, Lian nhìn thấy Sung Mo sau khi bắt được Geun Tech đã di chuyển đến một khu vực khác để giam giữ hắn. Sáng hôm sau, tang lễ của Jisoo được diễn ra. Mọi người cùng đến chia buồn với gia đình cô. Sau khi mọi người về hết, Sung Mo cũng tới. Anh nhớ lại những ký ức đẹp khi hai người bên nhau. Tiếp đó, Sung Mo đã chủ động đến trung tâm cảnh sát Seoul để lấy lời khai. Ai cũng bất ngờ khi thấy anh ở đây. Anh nhờ Lian đưa cho mẹ anh chiếc nhẫn kỷ niệm. Jae-in đang tiếp nhận nhiệm vụ thẩm vấn Sung Mo. Cô đưa ra tất cả bằng chứng buộc tội Sung Mo ở một số vụ án. Anh không phủ nhận những việc làm sai trái anh đã làm trong quá khứ. Anh lại phản đối việc dùng năng lực ngoại cảm của Lian để làm bằng chứng buộc tội anh, bởi vì điều đó chưa được ai công nhận. Không có chứng cứ cụ thể nên cảnh sát không thể chứng minh Sung Mo là chủ mưu. Cảnh sát và Lian vô cùng bất lực. Ngay sau đó, Sung Mo được thả tự do vì cảnh sát không thể đưa ra bằng chứng buộc tội anh. Lian tức giận chặn Sung Mo lại chất vấn. Khi Sung Mo định rời đi, Lian nắm chặt lấy tay anh. Qua tiếp xúc, Lian đã nhìn thấy toàn bộ cảnh tượng Sung Mo tra tấn Kang Geun Tech, nhưng đó chỉ là cảm nhận của Lian. Anh bất lực nhìn Sung Mo rời đi mà không thể làm gì. Sung Mo đến phòng giam đón mẹ ra khỏi đó. Hai mẹ con lên sân thượng tâm sự với nhau. Mẹ Sung Mo nhận ra con trai mình đã hoàn toàn thay đổi. Vì để có được sự an toàn của hai mẹ con mà Sung Mo đã không từ thủ đoạn nào. Tại căn hộ, Lian đã gặp lại mẹ con Sung Mo. Sau khi tiếp xúc với Sung Mo, anh lập tức nhìn thấy nơi Sung Mo đang giam giữ Geun Tech. Lần này Sung Mo không hề có ý định trốn tránh Lian. Anh muốn gặp Lian để nói chuyện riêng. Lian tặng Sung Mo một cú chốt vào mùng vì những việc làm anh đã gây ra. Sung Mo không hề trách Lian nhưng cũng không tiết lộ vị trí anh đang nhốt Geun Tech. Lian ngầm hiểu Geun Tech chưa lên bảng điểm số. Anh tự mình đi tìm manh mối. Bên trong căn hộ, mẹ Sung Mo quỳ gối xin lỗi Jae-in vì vụ hỏa hoạn tại chung cư Yeongseong khiến bố cô phải ngồi tù oan. Bà rất ân hận về việc đó. Bà mong Jae-in có thể tha thứ cho gia đình bà. Jae-in không chấp nhận lời xin lỗi. Cô cho rằng thời gian sẽ là sự trừng phạt đau đớn nhất cho những gì mà bà đã gây ra. Lần theo những gì bản thân nhìn thấy khi ngoại cảm và tấm bản đồ DAE bong cung cấp. Cuối cùng, Lian đã tìm ra 3 địa điểm nghi vấn. Họ di chuyển đến những nơi nghi vấn và phát hiện không phải Sung Mo đã tới đó. Anh đã đứng từ trên cao nhìn xuống những địa điểm đó. Sau một hồi phân tích khoanh vùng lại trên bản đồ, họ đã tìm ra nơi cần đến. Khi cả hai đang di chuyển tới địa điểm đó thì Jae-in nhận được một cuộc điện thoại. Đồng nghiệp thông báo họ đã tìm thấy một cái xác trên sông Hàn, nghi vấn là Kang Geun Tech. Lian lập tức tới nhà xác để dùng năng lực ngoại cảm. Anh xác nhận đó không phải là Geun Tech thật. Tuy nhiên tối đó truyền thông đã đưa tin cái xác tìm được lúc sáng là của Geun Tech. Phía cảnh sát và phòng công tố muốn kết thúc vụ án này càng sớm càng tốt, vì vụ việc ở chung cư Yeongseong liên quan đến bê bối của ngành xây dựng và các quan chức cấp cao. Phòng công tố muốn bác sĩ Hong ký giấy xác nhận cái xác đó là của Kang Geun Tech, nhưng bác sĩ Hong một mực từ chối. Bác sĩ Hong và Jae-in đã ghi âm lại toàn bộ cuộc nói chuyện để làm bằng chứng. Khi cả đội đang thảo luận, Trung úy Nam nhận được tin đã để mất dấu Sung Mo. Cả đội tức tốc chia ra tìm kiếm ở khu vực nghi ngờ. Họ muốn bắt nhốt Geun Tech càng sớm càng tốt để làm sáng tỏ vụ án. Lực lượng cảnh sát và nhóm Lian lục sục cả đêm nhưng vẫn không thể tìm thấy Kang Geun Tech. Sáng hôm sau, khi Jae-in và Lian đang đứng trên sân thượng nói chuyện, hai người chợt nhận ra nơi Sung Mo đang giam giữ Geun Tech chính là tòa chung cư Yeongseong. Toàn bộ lực lượng nhanh chóng áp sát và bao vây căn hộ nghi vấn. Cuối cùng cũng tìm được Geun Tech đang nằm bất động dưới sàn nhà nhưng vẫn còn thở. Lực lượng cứu thương nhanh chóng có mặt đưa Geun Tech đi. Khi rời đi, Lian vô tình nhìn thấy được mảnh quá khứ của Sung Mo tại căn hộ này vào ngày xảy ra hỏa hoạn. Thực ra người gây án chính là Sung Mo. Anh đã sắp xếp toàn bộ vụ việc thành một vụ tai nạn ngoài ý muốn để đánh lừa cảnh sát điều tra. Lian như cảm nhận được nỗi đau của các nạn nhân. Do sử dụng năng lực quá giới hạn, Lian kiệt sức ngất đi. Thật may Jae-in đã phát hiện. Cô ngay lập tức gọi cấp cứu. Jae-in cố gắng hô hấp nhân tạo lấy lại ý thức cho Lian. Một lúc sau, Lian đã tỉnh lại. Lian không ngờ kẻ chủ mưu của vụ hỏa hoạn cướp đi mạng sống của bố mẹ anh lại chính là người đã nuôi lớn anh. Nói đến đây, Lian ngay lập tức muốn tìm Sung Mo để làm sáng tỏ mọi chuyện. Anh cũng cảm nhận được Sung Mo đang ở gần đó nên đã tức tốc chạy đi tìm anh trai. Hai anh em gặp lại nhau trong một căn hộ với cảm xúc vô cùng lẫn lộn. Tại đây, Sung Mo đã thú nhận toàn bộ tội lỗi đã gây ra năm đó tại khu chung cư này. Geun Tech chỉ là người lên kế hoạch, còn chính Sung Mo mới là người thực hiện nó. Sung Mo biết bản thân đã sai nhưng không thể dừng lại. Còn việc cứu Lian khỏi đám cháy khi đó chỉ là bất đắc dĩ. Lian dường như không thể chấp nhận được câu trả lời này. Lúc này Jae-in và lực lượng cảnh sát cũng đã tới nơi. Lực lượng cảnh sát lập tức khống chế Sung Mo. Anh không chút kháng cự mà đưa tay đầu hàng chấp nhận số phận. Vậy là công tố viên Kang Sung Mo đã bị bắt. Tại phòng thẩm vấn, anh đã thú nhận toàn bộ tội lỗi anh đã gây ra. Anh cũng không hối hận về những gì đã làm với tên Geun Tech vì đó là điều hắn xứng đáng nhận được. Tối đó, trong lúc xem xét tang chứng, Jae-in bất ngờ phát hiện đoạn ghi âm cuộc hội thoại của Sung Mo và giám đốc phòng công tố.
Thì ra ông ta vướng vào một vụ nhận hối lộ phi pháp. Sung Mo đã nắm thóp ông ta. Toàn bộ bằng chứng được ghi vào một cuốn sổ. Giám đốc phòng công tố đề nghị thả tự do cho Sung Mo để đổi lại cuốn sổ. Tuy nhiên tại phòng thẩm vấn, Sung Mo đã chọn cách tự ra đầu thú và không giao nộp cuốn sổ. Cuối cùng Sung Mo muốn nhờ Jae-in gửi lời xin lỗi tới Lian vì anh đã hủy hoại quá khứ, hiện tại và tương lai của Lian. Sau khi nhận được lời nhắn của Jae-in, Lian chợt nhận ra đó là một manh mối. Lời xin lỗi cũng là tên một bức tranh Sung Mo treo trong phòng ngủ. Khi gỡ bức tranh xuống, Lian phát hiện một tập tài liệu được cất giấu trong đó. Đây chính là cuốn sổ ghi chép lại toàn bộ thông tin nhận hối lộ của một số quan chức cấp cao. Anh lập tức mang cuốn sổ tới trung tâm cộng đồng Seoul để điều tra. Họ không thể cứ thế mà phơi bày bằng chứng ra ánh sáng được. Các quan chức cấp cao sẽ dùng quyền lực của họ để biến bằng chứng đó thành rác chỉ trong một giây. Jae-in đề xuất nhờ cục trưởng cục cảnh sát Eun Byung-ho giúp đỡ. Sau một hồi thuyết phục, cảnh sát Eun cuối cùng cũng đã đồng ý giúp đỡ bọn họ. Sáng hôm sau, một cuộc họp báo được mở ra. Cảnh sát Eun đã thừa nhận mọi sai lầm trong các vụ án cũng như xin từ chức để chịu hoàn toàn trách nhiệm. Ông cũng hứa sẽ đưa ra các bằng chứng đóng góp cho cuộc điều tra để trong tương lai những sai lầm này sẽ không tái diễn nữa. Sau khi thông tin đó được công bố, truyền thông được một phen dậy sóng. Các quan chức lần lượt bị bắt giữ để điều tra. Sau đó Jae-in tới nhà tù để thăm bố. Cô cũng thông báo cho ông biết vụ án năm xưa sẽ được xét xử lại. Bố Jae-in cảm ơn con gái vì đã không ngừng cố gắng để minh oan cho ông. Chuyển cảnh tới cuộc thẩm vấn Geun-taek. Hắn vẫn ngoan cố không nhận tội. Cách duy nhất hiện tại là nhờ mẹ Sung Mo ra tòa làm chứng. Có như vậy thì mới có thể tống hắn vào tù đếm lịch mọt gông. Buổi xét xử tội trạng của Geun-taek diễn ra. Hắn vẫn ngoan cố từ chối nhận tội cho đến khi bà Kang Eun-ju xuất hiện làm chứng cho mọi hành vi phạm tội của hắn. Cuối cùng bồi thẩm đoàn quyết định tuyên bố án chấm hết đối với Geun-taek vì những tội lỗi hắn đã gây ra. Kết thúc cuộc đời của một tên bỏ sát vô tình. Đến phiên xét xử của Sung Mo. Tòa tuyên án Sung Mo lãnh 13 năm tù giam vì các hành vi gây án có chủ đích của anh. Một hình phạt xứng đáng với những gì anh đã gây ra. Một năm sau, lúc này Lian và Jae-in đã hạnh phúc bên nhau. Đội cảnh sát trung tâm Seoul vẫn tiếp tục nằm vùng triệt phá các vụ án. Lian tới nhà giam thăm Sung Mo. Giờ đây Sung Mo vô cùng hối hận về những gì bản thân đã gây ra. Anh cũng vô cùng nhớ em trai anh. Bác sĩ Hong sẽ đi công tác nước ngoài một thời gian dài nên cô quyết định nhường lại vị trí khám nghiệm tử thi cho Lian. Cô cũng nhờ Jae-in ở bên huấn luyện năng lực ngoại cảm của Lian ngày một tiến bộ hơn. Lian đã mua một căn hộ trả góp cùng Jae-in bắt đầu một cuộc sống mới. Họ sẽ quên hết đi những muộn phiền trong quá khứ và chỉ còn lại những ký ức tươi đẹp. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.